Chào anh em, mình là Kính Cận đây. Trong video này thì mình lại tiếp tục chia sẻ cùng anh em một cái mẫu loa di động nhỏ gọn thôi, nhưng mà nó có rất nhiều những cái tính năng thú vị luôn. Và chi tiết về cái sản phẩm cũng như là cái chương trình khuyến mãi thì mình sẽ để cái phần link ở dưới cái phần mô tả video này, thì anh em quan tâm thì anh em sẽ bấm vào đó để xem cái chương trình khuyến mãi nhé. Còn bây giờ đây thì chúng ta sẽ cùng mở hộp và trải nghiệm chi tiết cái mẫu loa di động này nhé. Mẫu loa Divum Airbeats 30 anh em thấy là có một cách đóng hộp rất là cứng cáp và nó rất là gọn. Mẫu loa này thì sẽ có mức giá chính hãng là 800.000 đồng. Phía trước thì có một số thông tin như là mẫu loa này sẽ có công suất là 4W nè, và nó có thể kết nối hai loa lại với nhau để cho cái âm thanh nó ấn tượng hơn. Ngoài ra thì cái mẫu loa này nó cũng có cái chức năng đó là đàm thoại, tức là anh em có thể nhận cuộc gọi được trực tiếp trên loa luôn. Và cái loa này nó sẽ có cái thời gian mà anh em chơi nhạc vào khoảng 6 giờ. Ngoài ra thì trên hộp máy còn in một số thông tin nữa, như là cái mẫu loa này có cái dung lượng pin sẽ là 1000 mAh và cái phạm vi mà kết nối thì lên đến là 10 m. Ngoài ra thì mẫu loa này cũng có khả năng là chống nước, chống bụi theo tiêu chuẩn là IP5X. Và một cái điểm đặc biệt trên cái mẫu loa này đó là cái phần thiết kế phía trước, anh em thấy là sẽ có một cái vòng tròn LED RGB 16 triệu màu. Đây là một cái điểm rất là thú vị trên cái loa này luôn. Nghĩa là khi mà anh em phát nhạc thì chúng ta sẽ có một cái vòng tròn ánh sáng với nhiều cái màu sắc khác nhau, nó sẽ chạy vòng quanh chiếc loa, nó tạo nên cái điểm nhấn cho cái mẫu loa này. Bên trong hộp sản phẩm thì chúng ta sẽ có một cái chiếc loa Divum Airbeats 30. Kế đến thì chúng ta sẽ có phụ kiện là một cái sợi cáp sạc micro USB. Bên cạnh đó thì đi kèm theo chiếc loa này chúng ta sẽ còn thêm một cái vòng tròn cao su dẻo nữa, để anh em có thể treo cái loa này khắp nơi. Anh em có thể mang đi du lịch các kiểu rồi, rất là gọn, rất là dễ. Sau cùng thì chúng ta sẽ có một cái quyển sách hướng dẫn sử dụng khá là chi tiết luôn, và cái quyển sách này mình thấy là có rất nhiều những cái thứ tiếng, tuy nhiên thì không có tiếng Việt. Đây là nhân vật chính của chúng ta, cái mẫu loa Divum Airbeats 30. Anh em thấy là cái kiểu thiết kế rất là nhỏ gọn luôn, mình có thể cầm gọn trong lòng bàn tay và nó rất là mềm. Nguyên cái kiểu thiết kế bao bọc xung quanh là một cái phần cao su, nó rất là êm tai và nó rất là chắc chắn. Đây là cái phím nguồn, mình sẽ mở lên nhé. Vừa mở lên anh em thấy ngay cái điểm đặc biệt ở phần trước cái màn loa là chúng ta sẽ có một cái vòng tròn đèn LED với cái hiệu ứng màu sắc rất là đẹp. Ở giữa thì chúng ta sẽ có cái logo Divum. Cạnh dưới thì chúng ta sẽ có một cái cổng, đây là cái cổng sạc micro USB. Phần viền xung quanh ở phần loa phía trước cũng như là cái phần viền vòng tròn sau lưng của chiếc loa này em thấy là có những cái chấm nhỏ li ti để khi mà anh em cầm vào tay nó rất là bám tay luôn. Phía sau loa thì có in một số thông tin như là tên sản phẩm cũng như là một số thông số khác từ nhà sản xuất. Chúng ta sẽ đi sơ qua về các góc cạnh thiết kế trên chiếc loa này nhé. Em thấy là bên cạnh trái thì chúng ta sẽ có phím tăng giảm âm lượng nè. Đồng thời đây cũng là hai cái phím để anh em có thể qua bài luôn. Nếu mà anh em bấm giữ cái phím tăng âm lượng để chúng ta qua bài tiếp theo. Còn nếu mà anh em muốn trở về bài trước thì anh em sẽ bấm giữ phím giảm âm lượng. Còn nếu anh em bấm như thế này thì chúng ta sẽ là tăng giảm âm lượng. Rồi ở trên này thì chúng ta sẽ, đây là cái phím mà anh em có thể dừng và phát nhạc tiếp. Ở giữa thì chúng ta sẽ có một cái vị trí micro để anh em có thể đàm thoại trực tiếp trên loa luôn khi có cuộc gọi đến. Bên phải này thì ở dưới thì chúng ta sẽ có một cái phím nguồn để bật tắt loa. Kế đến thì chúng ta sẽ có một cái vị trí đèn báo khi anh em sạc. Rồi kế nữa thì chúng ta sẽ có một cái phím bấm để dùng cho anh em có thể kết nối hai loa lại với nhau. Tuy nhiên thì ở đây mình có một cái loa thôi nên mình không thử tính năng này được cho anh em. Còn ở trên nữa chúng ta sẽ có một cái đèn để điều chỉnh cái vòng đèn LED ở phía trước nè. Mỗi lần mình bấm một lần thì cái vòng đèn này nó sẽ đổi theo những cái màu khác nhau, hoặc là anh em có thể bấm giữ. Đó, chúng ta sẽ chỉnh cái độ sáng này. Và ở trên cùng nữa thì chúng ta sẽ có một cái lỗ này để anh em xỏ cái dây đeo vào để anh em có thể treo cái loa này. Tuy nhiên thì cái mẫu loa này thì anh em chỉ có thể kết nối với điện thoại và chúng ta chơi nhạc thôi. Nó không có những cái ứng dụng để điều khiển giống như là những cái mẫu loa khác của Divum. Thì cái mẫu loa này mức giá cũng khá là rẻ. Giờ thì mình sẽ kết nối điện thoại với loa để mở nhạc anh em nghe thử. Tuy nhiên thì âm thanh nó là một cái điểm rất là khó, tức là sau khi mà đã qua những cái thiết bị ghi âm khác nhau thì nó không diễn tả hết cái âm thanh thực tế, cho nên khi anh em mua loa thì anh em nên ra cửa hàng để anh em nghe thực tế nhé. Rồi anh thấy là nó dò thấy là Divum Airbeats 30. Mình sẽ chọn kết nối.
Rồi bây giờ đây thì mình sẽ mở nhạc. Đây vẫn là những cái bài nhạc miễn phí của YouTube mà mình hay mở để test lo em tham khảo thôi. Có một điểm anh em thấy là mẫu loa này thì anh em, một là anh em muốn phát rất lớn thì anh em nên treo lên. Còn nếu anh em để bàn, anh em thấy là nếu mà anh em bật cái mức cao thì cái loa này nó sẽ di chuyển, tại vì cái trọng lượng cái loa này cũng khá là nhẹ, nó sẽ di chuyển. Nếu mà anh em dựng đứng như này, anh em thấy là nó sẽ di chuyển. Còn mình để thử nằm nhé. Có một cái điểm thú vị trên cái dòng đeo của loa này á, không chỉ là để cho anh em có thể treo cái loa lên một cái vị trí nào đó trong nhà, hay là anh em có thể treo lên xe máy hay xe đạp để anh em vừa chơi thể thao mà anh em vừa nghe nhạc, mà cái vòng đeo này nó còn có tác dụng là khi anh em để trên bàn và anh em bỏ loa lên như thế này thì nó giúp cái loa nó giữ vững cái loa. Khi mà anh em mở nhạc mà công suất lớn á, thì cái loa này nó vẫn không trượt trên bàn. Video mở hộp và chia sẻ chi tiết về cái mẫu loa di động đến đây đã hết rồi. Riêng anh em thì anh em cảm nhận như thế nào về thiết kế nè, tính năng hay là giá bán thì mời anh em hãy chia sẻ ở phần bình luận bên dưới. Và anh em đừng quên ủng hộ mình bằng cách like, share để chia sẻ cùng bạn bè quan tâm, cũng như là đăng ký kênh YouTube Lăng Kính Công Nghệ và bấm vào cái nút chuông nhận thông báo để xem thêm nhiều video mới khi mình up lên nhé. Cảm ơn anh em và hẹn gặp lại anh em trong các video sau.